Đây, chào bạn yêu hoa lan ha. Đây là mình của Số Mặt đây. Thì hôm nay tiếp tục tới với cái chủ đề là chăm sóc cây lan. Mình cũng xin chia sẻ một tí xíu cái kinh nghiệm để giúp mấy bạn mà mới tập chơi lan á có thêm cái tí kinh nghiệm ha. Cái vấn đề này thì có rất nhiều mấy bạn mới tập chơi lan á gặp phải. Đó là chúng ta trồng một cái cây lan trồng hoài mà nó không ra rễ hoặc là rất là chậm. Thì mình cũng tìm hiểu rất kỹ những cái nguyên nhân đó. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn biết để mà chúng ta biết được cái nguyên nhân mà cái cây lan của chúng ta nó không ra rễ thì chúng ta sẽ khắc phục được nó để giúp cho cây lan của chúng ta nó phát triển mạnh hơn. Đây các bạn thấy cây lan của mình ra rễ rất tốt ha. Đây là một cây ngọc điểm ha. Rồi, mình sẽ đi hẳn vào chủ đề chính luôn nha các bạn để không làm mất thời gian của các bạn ha. Nói chung về khi mà trồng một cái cây lan á thì nó có rất là nhiều cái nguyên nhân khiến cho cái cây lan của chúng ta nó không ra rễ hoặc là nó ra rễ rất là chậm, nó ra xong rồi nó bị thung cái đầu rễ lại, nó hối. Thì có rất là nhiều nguyên nhân, thì sẵn mình sẽ nói từng nguyên nhân ra và giải thích lý do tại sao cho các bạn tham khảo và rút kinh nghiệm ha. Nếu ai mà gặp cái trường hợp giống như cái nguyên nhân đó thì khắc phục cho cây lan của chúng ta nó được tốt hơn ha. Đây thấy nó bò xuống không? Cái đầu rễ nó rất là xanh, cái nhọn cái mỏ của cái đầu rễ đó mà nó bò ra rất là tốt ha. Đấy, mình cho mấy bạn xem trước 3 cái dòng lan ha, xem thử cái bộ rễ tốt là nó như thế nào. Đây các bạn thấy cái đầu xanh của nó rất là nhọn ha. Đây là cây hậu điệp nha bạn. Và đây là một cái cây dendro. Cây dendro về cái bộ rễ tốt nó vẫn y như vậy nha bạn. Đây mấy bạn nhìn, nếu mà mấy bạn gặp cái trường hợp nào trong 7 cái nguyên nhân này thì cố gắng khắc phục để giúp cho cây lan của chúng ta nó được tốt hơn. Cái nguyên nhân thứ nhất là do chúng ta tưới nước sai thời điểm. Bình thường mấy bạn trồng mấy cái trồng lan là hơi như trong những cái video trước mình có hướng dẫn rồi, thì mình sẵn đây mình cũng nói nhanh lại luôn là mấy bạn không được tưới nước vào buổi trưa trời đang nắng, khi đó thì trời nhiệt độ đang cao mà mấy bạn tưới nước thì sẽ khiến cái đầu rễ của chúng ta nó bị sốc nhiệt, nó bị hung lại. Mấy cái đầu rễ xanh này các bạn, nó sẽ bị sốc nhiệt và nó bị hung lại, nó sẽ co lại đó, nó làm nó không, cái rễ của chúng ta cái chồi của nó, cái chồi nó sẽ không phát triển nữa. Chúng ta chỉ nên tưới nước vào buổi sáng sớm từ 7 giờ đến 8 giờ ha, hoặc là vào lúc chiều mát từ 3 giờ đến 4 giờ chiều. Tránh tưới nước vào buổi tối nha các bạn, tại vì khi buổi tối thì thiếu ánh nắng, nó có thể làm ngập úng và chết cây lan của chúng ta ha. Chỉ tưới nước vào buổi sáng hoặc là buổi chiều thôi. Còn cái vấn đề quan trọng thứ hai là vấn đề bón phân. Nhiều lúc mấy bạn mới trồng lan, mấy bạn thích yêu quý cây lan quá, mấy bạn bón phân nhiều quá, làm cho cây lan của chúng ta nó hấp thụ không kịp, nó bị dư phân đó các bạn, nó làm cho cái đầu rễ lan của chúng ta nó không nhú ra được nữa ha. Mình ví dụ như một cái cây lan mà nó chưa ra rễ thì các bạn không được bón phân, chỉ tưới nước thôi. Và khi mà rễ nó đã dài ra được khoảng 1 cm 2 cm rồi thì lúc đó nó mới đi tìm, nó mới hút được cái chất dinh dưỡng, thì lúc đó mấy bạn mới được bón phân. Và bón phân như thế nào? Bón phân với một liều lượng ít vừa đủ, chia ra làm nhiều lần, tức là sao, khoảng 5 ngày hoặc là 7 ngày mấy bạn tưới phân một lần. Còn những ngày bình thường khác thì mấy bạn chỉ xịt nước cho mình thôi, không bón phân ha. Cái giá thể trồng thì mấy bạn mới chơi lan thì đương nhiên là sẽ trồng trên một cái giá thể mới, giống như hồ điệp thì mấy bạn sẽ trồng trên một cái giá thể mới, than củi hoặc là vỏ hông, sơ dừa hoặc là đất sét mà người ta xử lý rồi đó bạn. Đặc biệt là vỏ hông, khi mà mấy bạn về mấy bạn mua về mấy bạn xử lý không kỹ, nó còn những cái muối, những cái chất gây hại trong đó, nó cũng làm cho cái cây lan của chúng ta chậm mọc rễ. Thứ tư cũng rất là quan trọng, có đó là cái điều kiện ánh sáng. Khi mà một cái cây lan thì mấy bạn biết rồi, nếu mà trời nắng trực tiếp thì nó cũng sẽ bị cháy lá, đặc biệt là hồ điệp. Mà trời nắng quá ít thì nó vẫn không được tốt. Tốt nhất là một cái cây lan mấy bạn trồng thì nên trồng dưới cái lưới lan
lưới lan 60%, tức là cái lưới lan mà giảm 60% cái ánh sáng đó mà. Khi mà người ta bán lan thì người ta có để rất rõ. Mấy bạn tìm mua những cái loại lan là 60% hoặc là 70%, tốt nhất là 60% ha. Và vị trí treo nữa bạn, vị trí treo của cái cây lan của chúng ta so với cái lưới lan đó, cách cái lưới lan tối thiểu ít nhất là, nếu được là khoảng 1,5 m trở lên ha. Còn nếu mà không được nữa thì 1 m cũng được, nhưng mà nó sẽ điều kiện nó sẽ không phát triển tốt bằng 1,5 m đổ lên. Rồi tiếp nữa là cái nguyên nhân là do mầm bệnh. Khi mà cái cây lan con mấy bạn mua về á, thì nó nhiều lúc nó có những cái rễ bị thối hoặc là lá bị hư mà mấy bạn không cắt bỏ, nó chứa những cái mầm bệnh trong đó, nó sẽ làm cho cây lan chúng ta bị suy và yếu dần. Thì tốt nhất mấy bạn mua về thì những cái rễ bị hư nè, những cái lá bị hư nè, thì mấy bạn cắt bỏ hết cho mình ha, không chừa lại cái gì hết. Rễ nào còn xanh thì chúng ta chừa lại, còn rễ nào hư, nếu mà cây lan mà về mà nó bị hư hết rễ thì các bạn có thể cắt bỏ hết luôn cũng được, không sao hết ha, nó vẫn sống tốt. Còn cái một yếu tố nữa cũng rất là quan trọng, cái đó là nhiệt độ với cái độ ẩm. Nhiệt độ với độ ẩm thì chúng ta khó khắc phục, thì chúng ta chỉ xử lý bằng cái cách là che lưới lan là giảm được cái nhiệt độ xuống rồi ha. Còn nếu được nữa thì các bạn tạo cái môi trường độ ẩm tốt nhất cho nó. Nếu có thể, nếu nhà chúng ta có hòn non bộ thì đó, thì tốt nhất chúng ta nên trồng gần hoặc là trên những cái hòn non bộ đó bạn, cho nó bốc hơi nước lên, nó tạo độ ẩm cho cây lan chúng ta. Thì lúc đó những cái bộ rễ lan nó phát triển rất là mạnh. Đây các bạn thấy cái hồ điệp của mình phát triển rất là tốt ha, lá xanh mướt, rễ ra rất nhiều. Còn một cái vấn đề cuối còn là mấy bạn trồng vào trong những cái chậu như thế này, nhưng mà mấy bạn không có cố định nó chắc chắn. Đây, trồng vào những cái chậu như thế này đây, nhưng mà mình không có cố định nó chắc chắn. Cái này là cây của mình trồng lâu rồi. Mình ví dụ như một cái cây lan đa châu này đi ha, khi mấy bạn về mấy bạn trồng á, mấy bạn cố định không có chắc chắn. Cái này là nó bị lung lay khi trời gió, nó lung lay. Nói chung trồng lan thì thật sự ra nhiều lúc mấy bạn không biết, mấy bạn chăm kỹ quá thì mấy bạn nó không phát triển. Thì mấy bạn nói là trồng lan rất khó, nhưng thật sự ra trồng lan rất dễ các bạn. Mấy bạn nên tạo cái điều kiện môi trường dạng giống như là trong thiên nhiên đó. Mấy bạn cũng biết rồi, trong cái môi trường tự nhiên thì làm gì mà có phân thuốc đúng không? Chủ yếu là lâu lâu vài ngày trong những cái rừng nhiệt đới là vài ngày nó có 1-2 cây mưa, thì còn những cái thời gian còn lại là trời có gió nhiều, thông thoáng, thì chúng ta tạo cái môi trường giống như trong thiên nhiên cho cây lan chúng ta thì nó sẽ phát triển tốt hơn. Chủ yếu là hạn chế tưới phân, hạn chế tưới nước. Cây lan thì nó không bao giờ chết do bị hạn, mà nó chết do tưới quá nhiều nước, đặc biệt là hồ điệp. Mấy bạn tưới quá nhiều nước nó sẽ dẫn đến cái cây hồ điệp nó bị úng cái rễ và nó chết. Phân nhiều quá nó vẫn vậy. Cô Sống Vật mình cũng xin chia sẻ vài cái kinh nghiệm để chăm sóc cây lan cho mấy bạn mới tập chơi, để giúp cho cái bộ rễ nó phát triển tốt. Khi mà cái bộ rễ nó phát triển tốt rồi thì nó mới làm cho cái cây lan của chúng ta phát triển nhanh và tốt được. Nếu mà mấy anh em mà có kinh nghiệm chơi lan lâu có cái ý kiến gì đó hay hơn, hoặc là có kinh nghiệm nào đó hay hơn thì xin mấy anh em comment bên dưới video để cho mình cũng như mấy anh em mới tập chơi lan có thêm chút kinh nghiệm quý báu ha. Rồi, chào tạm biệt mấy anh em ha. Hẹn gặp lại mấy anh em trong những video lần sau. Nếu thấy hết video và thấy hợp lý thì anh em cho mình xin một like ha.